Triệu Lệ Dĩnh sắp kết hôn phải không? Có vẻ như mối quan hệ của cô ấy đang có bước ngoặt mới. Những hình ảnh gần đây của Triệu Lệ Dĩnh làm dấy lên tin đồn tình cảm khi cô đi nghỉ ở Vân Nam cùng một người đàn ông bí ẩn. Bài đăng trên mạng xã hội của cô tiết lộ một tình cảm dịu dàng, cuối cùng tôi cũng được ngắm cảnh đẹp cùng đúng người, ở đỉnh cao sự nghiệp. Cô bình tĩnh trả lời các bình luận về chuyện tình cảm, hãy để tự nhiên. Tôi coi trọng sự thấu hiểu và cùng nhau phát triển. Triệu Lệ Dĩnh sắp kết hôn, tin tức gần đây làm dấy lên nhiều đồn đoán, đặc biệt là tình trạng hôn nhân của cô. Đời tư của Triệu Lệ Dĩnh gần đây đã trở thành chủ đề nóng trên mạng. Cô vốn kín tiếng và hiếm khi chia sẻ về các mối quan hệ của mình trước công chúng, nhưng một loạt cập nhật gần đây đã khiến nhiều người hâm mộ nhận ra điều gì đó bất thường. Từ lịch trình đến các hoạt động xã hội, thậm chí cả những chi tiết đời thường được ghi lại trong ảnh, dường như mọi dấu hiệu đều cho thấy chuyện tình cảm của cô có thể đang bước vào một giai đoạn mới. Như chúng ta đã biết, Triệu Lệ Dĩnh đã tập trung vào sự nghiệp và phát triển bản thân kể từ khi ly hôn. Thật ra nhiều bộ phim truyền hình đạt được thành công vang dội về mặt phê bình và tỷ suất người xem, dù là vai Từ Bán Hạ kiên cường và quyết đoán trong Phong Phong Chiêu, hay vai Thẩm Lệ anh hùng trong Phượng Hoàng Du Ký, cô đều chứng minh được khả năng gánh vác cả một bộ phim với tư cách là một nữ diễn viên hàng đầu. Tuy nhiên, khi sự nghiệp đạt đến đỉnh cao, sự chú ý của công chúng đối với đời tư của cô lại càng tăng cao. Một người phụ nữ xuất chúng như vậy xứng đáng được trân trọng và nâng niu, một câu nói thường xuyên xuất hiện trong phần bình luận trên các nền tảng mạng xã hội. Gần đây, các phương tiện truyền thông đã bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh lặng lẽ đến Vân Nam nghỉ dưỡng sau khi hoàn thành lịch trình quay phim bận rộn. Khác với vẻ ngoài cuồng công việc thường thấy, chuyến đi lần này của cô có vẻ thư thái và thoải mái lạ thường. Điều đáng chú ý hơn là cô không đi một mình mà đi cùng một người đàn ông cao giáo, điềm tĩnh và điềm đạm. Mặc dù người đàn ông đội mũ và đeo khẩu trang, luôn giữ thái độ kín đáo, hai người tương tác với nhau rất tự nhiên, đôi khi đi dạo cạnh nhau, đôi khi trò chuyện nhỏ nhẹ trong quán cà phê, tạo nên một khung cảnh ấm áp. Mặc dù không có bằng chứng xác thực về danh tính của người đàn ông, nhưng hình ảnh này đã nhanh chóng gây ra một cuộc thảo luận sôi nổi trên mạng. Trong khi đó, sự hiện diện trên mạng xã hội của Triệu Lệ Dĩnh cũng lặng lẽ thay đổi. Cô đăng một loạt ảnh hoàng hôn với dòng chú thích, cảnh đẹp, cuối cùng cũng được ngắm cùng đúng người rồi. Mặc dù không nhắc đến một người cụ thể nào, nhưng sự dịu dàng được thể hiện qua từng dòng chữ đã khiến nhiều cư dân mạng thốt lên, nghĩ mà thấy sợ, và chẳng phải đây chính là cảm giác của tình yêu sao? Một số người hâm mộ thậm chí còn theo dõi thói quen đăng bài của cô trong vài năm qua và phát hiện ra tần suất xuất hiện các từ như chữa lành, đồng hành và chạy về phía nhau tăng lên đáng kể. Tất nhiên, một số người lại có quan điểm lý trí hơn, cho rằng không gian riêng tư của người nổi tiếng nên được tôn trọng. Suy cho cùng, đi du lịch cùng nhau không nhất thiết là dấu hiệu của một mối quan hệ, và một tin nhắn duy nhất không đảm bảo một thông báo chính thức. Ngành giải trí đầy rẫy những trường hợp yêu đương vụng trộm, và việc diễn giải quá mức tình huống thực sự có thể gây rắc rối cho các bên liên quan. Nhưng không thể phủ nhận rằng trạng thái hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh thực sự rất đáng yêu. Đôi mắt cô ấy lấp lánh, nụ cười chân thành và mỗi cử chỉ của cô ấy đều mang lại cảm giác bình yên và thư thái. Đây có lẽ là hình thái hạnh phúc đích thực nhất. Khi tin tức nổ ra hôm qua, điện thoại tôi suýt rơi xuống đất. Khoảnh khắc WeChat của tôi trở nên điên cuồng, mỗi tiêu đề lại càng kỳ quặc hơn. Thông báo quan trọng của Triệu Lệ Dĩnh, tình yêu mới của cô ấy là một đạo diễn nổi tiếng. Ngay lập tức, tôi gần như đã viết một vài câu chuyện về hai người này, nhưng rồi nhìn kỹ hơn, bạn sẽ thấy có gì đó không ổn. Đây hoàn toàn không phải là một bộ phim thần tượng, nó là một câu chuyện ly kỳ về một nữ chính thăng tiến và chiến đấu với quái vật nơi công sở. Quay ngược thời gian một chút, trở lại buổi chiều khi cô và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố ly hôn. Thật lòng mà nói, nhiều người cảm thấy tiếc nuối, cảm thấy như Triệu Lệ Dĩnh bị đối xử bất công. Suy cho cùng, cuộc hôn nhân này diễn ra vội vã từ đầu đến cuối, như một bộ phim kết thúc đột ngột mà không hề có điểm báo trước. Dư luận thời đó không tập trung vào nữ chính như bây giờ. Nhiều người thầm nghĩ, sau khi rời xa, chàng trai nhà giàu Bắc Kinh, Triệu Lệ Dĩnh, một cô gái quê mùa, sẽ đi được bao xa? Bạn thấy đấy, con người thật thú vị, trí nhớ của công chúng giống như loài cá vàng, vậy mà chúng lại dai dẳng đến đáng ngạc nhiên trong một số kịch bản nhất định. Họ luôn cho rằng khi hôn nhân của một người nổi tiếng nữ tan vỡ, phải có một khoảng thời gian than khóc và chán nản, tốt nhất là sau đó là một vài buổi livestream bán hàng và than thở về những khó khăn của cuộc sống, để phù hợp với hình tượng người phụ nữ tổn thương. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã làm gì? Cô thậm chí không chừa lại cho người xem một dấu chấm câu nào. Không văn chương tình cảm đêm khuya, không những buổi nhậu nhẹt say xỉn với bạn thân, không những màn xuất hiện đẫm nước mắt trên các chương trình trò chuyện. Cô chỉ đơn giản là biến mất, giống như những anh hùng trong tiểu thuyết võ hiệp. Khi bị thương, thay vì tìm kiếm sự giúp đỡ để khóc, họ tìm nơi ẩn náu trong hang động, âm thầm nuôi dưỡng nội lực để chữa lành. Khi cô xuất hiện, thế giới võ hiệp không còn như xưa, nhưng thanh kiếm cô vung ra lại sắc bén hơn. Mấy tháng qua,
cô đã sống ẩn giật, trong khi mọi người cứ nghĩ cô đang tự an ủi bản thân thì thực ra cô đang trau dồi kỹ năng diễn xuất. Tình mới được đồn đại của cô, đạo diễn phim nghệ thuật nổi tiếng Triệu Đức Ân quả thực đã gặp cô, nhưng không phải trong một mối quan hệ lãng mạn, mà là trên phim trường. Đào sâu hơn, câu chuyện lớn hơn hóa ra lại là bộ phim Vườn Rau của Trần Khả Tân, trong đó cô đóng một vai phụ. Thật thú vị, một nữ diễn viên hàng đầu sinh ra vào những năm 1980, một nữ diễn viên được công nhận trên toàn quốc, lại đóng vai phụ trong một bộ phim toàn sao. Nếu là bất kỳ ngôi sao nổi tiếng nào khác, người hâm mộ đã lật ngược cả trường quay, nhưng phần lớn người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh lại đang vỗ tay. Tại sao? Bởi vì đối thủ của cô là Trương Tử Di và đạo diễn là Trần Khả Tân. Đây không còn là một diễn xuất đơn thuần nữa, mà là một tuyên bố thực tế. Điều tôi muốn không còn là thứ hạng và lượng truy cập, mà là công việc và danh tiếng. Điều này đưa chúng ta trở lại với Phùng Thiệu Phong. Tôi không có ý hạ thấp ai cả, nhưng sự tương phản thật rõ rệt. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong dường như đã nhấn nút tạm dừng. Anh ấy vẫn là một diễn viên dịu dàng và tao nhã, đóng những vai diễn an toàn và tử tế, nhưng bạn chỉ cảm thấy năng lượng trong anh ấy dường như đã bị phong ấn cùng với cuộc hôn nhân đó. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Cô ấy giống như một chiếc xe đua bị loại bỏ tất cả những bộ phận không cần thiết, chỉ để theo đuổi tốc độ cực đại. Mỗi lần cô ấy xuất hiện, đó đều là một bước đột phá về diễn xuất. Trong Gió Thổi Nửa Mùa Hạ, cô ấy vào vai một nữ trùm chiến đấu với đám đàn ông. Năng lượng hoang dại đó, liệu có thể nói là không có bóng dáng của chính cô ấy không? Đây mới chính là ý nghĩa thực sự của câu ngoài tầm với. Sự bất lực này không liên quan gì đến tiền bạc, địa vị hay xuất thân gia đình, nó là một sự khác biệt hoàn toàn về chiều kích cuộc sống. Một bên vẫn đang xoay tròn, hoài niệm về cảnh sắc quá khứ, bên kia đã nhấn ga, lao về phía đỉnh núi tiếp theo nơi chân trời. Giờ đây, họ như hai dòng sông từng hòa vào nhau nhưng cuối cùng lại chảy theo hai hướng khác nhau, bên nhẹ nhàng chảy ra biển, trong khi bên kia cuồn cuộn chảy lên cao nguyên, hướng về những ngọn núi tuyết phủ còn hiểm trở hơn. Vậy nên, cái gọi là tin vui chính thức thực ra còn phấn khích hơn cả việc có bạn trai mới. Cảm giác an toàn mà một người đàn ông có thể mang lại rốt cuộc là hữu hạn, nhưng sự tự tin mà một vai diễn tốt, một bộ phim sẽ đi vào lịch sử, mang lại cho một nữ diễn viên là có thật và không thể phủ nhận. Triệu Lệ Dĩnh đã vận dụng chiến thuật này một cách xuất sắc. Cô thậm chí không hề nghĩ đến việc trả thù hay chứng minh rằng nếu anh mất em, đó là mất mát của anh. Cô chỉ đơn giản là cúi đầu, tạo nên sự hiện diện mà không ai có thể phớt lờ. Điều đáng chú ý là khi được hỏi về quan điểm của cô về các mối quan hệ trong một cuộc phỏng vấn gần đây, cô đã trả lời một cách bình tĩnh, cứ để mọi chuyện tự nhiên. Điều gì đến sẽ đến, điều quan trọng nhất với tôi bây giờ là sự thấu hiểu và cùng nhau trưởng thành. Nhiều cư dân mạng cho rằng những lời này mang tính gợi mở cao. Chỉ những người thực sự yêu thương và trưởng thành trong cuộc sống mới biết cách tiếp cận mối quan hệ tiếp theo. Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa lên tiếng về tin đồn tình cảm. Bất kể sự thật ra sao, công chúng vẫn mong muốn được thấy cô tỏa sáng không chỉ trên màn ảnh mà còn được đối xử dịu dàng trong cuộc sống riêng. Nếu những điều tốt đẹp đang đến, đó hẳn là phần thưởng xứng đáng cho sự kiên trì và tốt bụng của cô. Bạn nghĩ sao? Liệu status của Triệu Lệ Dĩnh có khiến bạn cảm thấy ngọt ngào không? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé.